Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món lẩu, đó là lẩu thái chay chua ngọt. Lẩu thái chay là một trong những món ăn ngon thích hợp khi ăn cùng với gia đình vào những ngày rằm, và cũng là một lựa chọn tuyệt vời khi các bạn muốn thay đổi khẩu vị cho bữa ăn gia đình sau những bữa cơm đã nhiều thịt cá. Lẩu có vị chua cay đặc trưng, kết hợp với vị ngọt tự nhiên thanh đạm của các loại nấm và rau củ, tạo nên một món ăn thơm ngon và đầy đủ dinh dưỡng. Cách chế biến món lẩu rất đơn giản. Nào, mời các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau thực hiện món lẩu này nhé. Nấu lẩu thái chay thì mình sử dụng chủ yếu là các loại nấm. Mình có 150g nấm rơm. Nấm rơm này thì mình đã gọt bỏ cái phần đen ở phía dưới gốc. Mình chọn những cái nấm nhỏ vừa ăn nên mình không cần chẻ, còn nếu nấm to thì các bạn chẻ ra nha. 150g nấm bào ngư. Nấm bào ngư thì các bạn nên chọn những cái nấm còn mới, có thân dài, to và cứng. Các bạn đừng chọn những cái nấm nó mềm là nấm đã cũ rồi đó. 200g nấm hải sản. Nấm hải sản mà những cây nó dài quá thì các bạn có thể cắt ra làm đôi. 150g nấm kim châm. Ngoài ra thì các bạn còn có thể dùng thêm nhiều loại nấm tùy vào sở thích của mình nhé. 1/2 trái khóm. Nếu như khóm chua thì các bạn nên dùng 1/4 trái thôi. Ớt trái, rau ngò om và ngò gai. 2 trái cà chua. Cà chua thì các bạn nên chọn những trái căng mọng, chín đều màu và có màu đỏ tươi. Khoảng 5 trái tắc để tạo độ chua cho nước lẩu. Sả cọng, sả băm. 1 trái bắp Mỹ để lấy nước ngọt. 1 trái mướp, hoặc các bạn có thể thay thế bằng cái củ sắn. Các bạn có thể cho thêm đậu hũ hoặc các loại nấm, rau củ mà các bạn thích. Mình chuẩn bị 1 thau nước, cho vào 1 muỗng canh muối. Cho tất cả các loại nấm vào, mình ngâm khoảng 30 phút để loại bỏ đi những cái bụi bẩn. Nấm sau khi mua về mình đã cắt vỏ gốc và rửa qua với nước lạnh vài lần, rồi mình mới cho vào thau nước muối mình ngâm. Ấn cho phần nấm kim châm nằm phía trên này được ngập trong nước muối và mình để mình ngâm trong 30 phút. Bắp Mỹ mình cắt thành những cái khoanh tròn dày khoảng 2 đến 3 cm. Mướp thì mình cắt bỏ 2 đầu và dùng dao bào mình bào sạch các phần vỏ ở bên ngoài. Bào xong rửa sạch thì mình sẽ cắt thành những cái khoanh tròn. Bắt lên bếp một nồi nước. Nồi nước này là mình cho vào 2 lít nước. Chờ cho nước sôi lăn tăn thì các bạn sẽ cho bắp Mỹ vào. Mình cho mướp vào để nấu chung luôn. Mướp này là mướp hương cho nên rất là thơm. Chờ cho nồi nước này sôi lên, mình sẽ vớt sạch bọt. Sau đó mình sẽ hạ lửa vừa và tiếp tục nấu trong khoảng 30 phút cho bắp và mướp nó ra cái nước ngọt. Nếu có củ sắn hoặc là củ cải thì các bạn cũng có thể cho vào, sẽ giúp cho nồi nước dùng được ngọt. Trong lúc chờ cho nồi nước dùng được ra chất ngọt thì mình sẽ đi cắt khóm. Mình cắt miếng khóm này ra làm 2 và cắt bỏ các phần cùi. Một nửa mình sẽ cắt ra thành những cái miếng nhỏ vừa ăn. Khóm sẽ giúp tạo độ chua cho nồi nước lẩu. Một nửa còn lại mình sẽ cắt mỏng. Sau đó cắt thành hạt lựu. Đến cà chua thì mình chẻ đôi và bỏ cái phần cuống ở bên trên. Bạn nào không có ăn hột ở bên trong thì mình có thể bỏ nha. Mình cắt cà chua thành múi cao. Rồi mình cắt ngang lại thành hạt lựu. Sả cọng mình sẽ cắt xéo thành những cái lát hơi dày. Trái tắc mình sẽ cắt đôi ra. Các bạn cắt khoảng chừng 5 trái. Sau đó mình sẽ vắt qua một cái rổ để lược bỏ hạt. Trái tắc này ở chỗ mình còn gọi là trái hạnh.
Làm món lẩu chay này thì chỉ lâu ở cái khâu mà mình sơ chế các nguyên liệu. Mình bắt lên bếp một cái chảo và cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Cho cái phần sả băm này vào. Sả băm này thì các bạn có thể băm ở nhà, còn ở đây là mình mua ngoài chợ người ta bán sẵn. Chờ cho sả vàng thơm thì mình sẽ cho khóm vào để mình xào. Mình xào khóm trước như thế này sẽ giúp cho nồi nước lẩu được thơm hơn. Tiếp đến mình cho phần cà chua cắt hạt lựu vào luôn. Khóm và cà chua nếu các bạn không muốn cắt hạt lựu, các bạn có thể cho vào cối mình xay nhuyễn rồi mình mới cho lên bếp mình xào. Mình xào cho đến khi khóm và cà chua chín thì mình sẽ tắt bếp. Quay lại nồi nước dùng, bây giờ mình đã nấu được 30 phút rồi. Mình vớt cái phần mướp này ra. Mướp nó đã mềm rồi, mình không có sử dụng được nên mình sẽ vớt ra mình bỏ luôn, mình chỉ chừa bắp lại. Mình cho cái phần khóm và cà chua đã xào lúc nãy vào. Nước dùng mà mình nấu với mướp rất là thơm luôn. Khi mà nồi nước lẩu này đã sôi, các bạn thấy lúc này có bọt nè. Mình sẽ vớt hết bọt để cho nồi nước lẩu được trong. Tiếp đến mình sẽ cho nấm rơm vào. Nấm rơm mình nấu càng lâu thì nó sẽ ra nước ngọt. Và cái nấm mình ăn cảm giác nó mềm rất là ngon. Cho cái phần khóm cắt miếng và sả cọng cắt lát vào. Mình nêm vào nồi nước lẩu 1 muỗng canh hạt nêm chay, 3 muỗng canh đường phèn, nửa muỗng canh muối, 1 muỗng canh sa tế dầu để tạo cái độ cay và thơm cho nước lẩu, 1 muỗng canh dầu điều để cho nước lẩu có màu đẹp hơn, 2 muỗng canh nước cốt tắc. Nếu các bạn không thích nước cốt tắc, các bạn có thể thay thế bằng nước cốt me. Thỉnh thoảng là mình sẽ vớt bọt để cho nồi nước lẩu của mình nó được trong hơn. Và mình nêm nếm lại một lần nữa. Mình thấy nó còn hơi lạc cho nên mình cho thêm nửa muỗng canh muối hột. Tổng cộng là mình cho 1 muỗng canh muối hột đó các bạn. Các bạn có thể nêm nếm tăng giảm gia vị để phù hợp với khẩu vị của gia đình mình nhé. Cuối cùng mình sẽ cho ngò ôm và ngò gai vào để tạo hương thơm cho nồi nước lẩu. Cho thêm vào đây 2 trái ớt. Vậy là nồi nước lẩu của mình đã được hoàn thành rồi đó. Lẩu thái chay chua cay này khi ăn thì mình sẽ bắt lên bếp cho nóng và nhúng các loại nấm và rau vào. Món này mình sẽ ăn kèm cùng với bún hoặc là mì sợi, và tùy vào sở thích của từng người mà mình sẽ cho các loại nấm và rau khác nhau vào để ăn cùng. Các loại nấm bào ngư, nấm hải sản, nấm kim châm rất là nhanh chín, cho nên mình không có cho vào mình nấu từ lúc đầu, mà mình đợi đến lúc ăn khi mà bắt lên bếp mình mới cho vào để giữ đi cái độ giòn ngon và cái hương vị đặc trưng của nấm. Các bạn cũng có thể cho thêm đậu hũ hoặc là chả chay vào để ăn cùng. Nồi lẩu này của mình như vậy là nấu cho được 4 người ăn đó các bạn. Mình mời các bạn cùng thưởng thức món lẩu thái chay này với mình nhé. Nước lẩu có mùi thơm đặc trưng, có vị chua chua cay cay, hương vị đậm đà, thơm ngon, rất là kích thích vị giác. Vào mỗi dịp sum họp gia đình hoặc là bạn bè thì món lẩu thái chay chua cay này là một lựa chọn rất là tuyệt vời. Các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!